ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng xem bắt đầu nhé! Ồ, thầy đến rồi ạ. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Hôm nay trời trong xanh, người cũng sảng khoái hẳn lên phải không? Dạ vâng ạ, đúng vậy ạ, thưa thầy. Mời các vị an tọa, mời ngài ngồi. Chắc hẳn mọi người đã nắm rõ hai quẻ càng và khôn rồi chứ? Vâng ạ. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu tìm hiểu về quẻ phục, tiếp nối sau hai quẻ đó. Hôm qua chúng ta đã nhắc đến trong nhóm quẻ này, do thể quẻ là chấn, tượng trưng cho dương khí vừa chớm sinh, nhưng địa lực còn non yếu, nên thiên thời, ngoại quẻ có ảnh hưởng rất lớn đến khí của quẻ. Bởi vậy, sự biến hóa của ngoại quẻ đối với các hung của hào tượng vô cùng quan trọng. Quẻ đầu tiên chúng ta tìm hiểu hôm nay là quẻ phục, tức địa lôi phục. Thượng quẻ là khôn, hạ quẻ là chấn. Quẻ chấn được hình thành từ sự biến đổi của hào sơ, hào đầu tiên của quẻ khôn. Nó là bước đầu tiên khi khôn quẻ đạt đến cực âm thì chuyển hóa thành dương. Dương khí đã lui đi, nay lại trở về, nên gọi là phục, phục hồi, trở lại. Dương khí của quẻ phục trỗi dậy từ trong âm khí, sự trở lại của dương khí báo hiệu sự thoái lui của âm khí. Thượng quẻ khôn tượng trưng cho thời khắc đen tối nhất của thiên đạo sắp qua đi, còn hạ quẻ chấn là sự khởi đầu của sự hồi sinh của mặt đất. Điều này ngụ ý rằng chúng ta nên nắm giữ địa lợi mà chờ đợi thiên thời. Một nguyên phục thủy, vạn tượng canh tân, khởi đầu mới, vạn vật đổi thay. Trong 6 hào này, mặc dù chỉ có một hào dương duy nhất lại nằm ở vị trí thấp nhất, nhưng đây chính là khởi đầu của ánh sáng và chiến thắng, như đốm lửa nhỏ có thể đốt cháy cả cánh đồng. Một hào dương phục hồi sẽ mang đến sức sống vô hạn cho vạn vật. Trước hết, chúng ta hãy cùng luận giải quẻ từ của quẻ phục. Phục, hành, xuất nhập vô tật, bằng lai vô cửu, phản phục kỳ đạo, thất nhật lai phục, lợi hữu du giãn. Phục, hành thông, ra vào không bệnh tật, bạn bè đến không tai họa, theo lẽ tuần hoàn, 7 ngày sẽ trở lại, có lợi để đi về phía trước. Dương khí trở về mang theo sức sống, đây là thời điểm vạn vật sinh sôi. Dương khí mới nảy nở, tràn đầy năng lượng, mọi sự phát triển không còn gặp bất kỳ trở ngại nào. Đợi đến khi dương khí đồng loạt lại đến tương trợ, càng thêm sức sống dồi dào, không lỗi lầm nào mà không có lợi. 7 ngày dương khí trở lại, hàm ý thế sự phát triển thuận lợi. Một vòng chu thiên 64 quẻ, tượng trưng cho một năm tuần hoàn. Mỗi quẻ có 6 hào, phát triển từ hào sơ lên trên, sau 7 ngày lại quay về hào sơ. Tuy nhiên, lúc này, sự phát triển đã chuyển sang quẻ tiếp theo, dương khí thịnh vượng hơn quẻ phục. Bởi vậy mới nói, 7 ngày trở lại, có lợi để đi về phía trước. Luận về nhân đạo, đây là lúc chúng ta vừa mới bắt đầu tỏa sáng, chưa thể chủ động, cần có sự giúp đỡ từ bạn bè. Có lợi cho việc nghỉ ngơi dưỡng sức, không nên vội vã triển khai những hoạt động lớn, cần phải tiến lên một cách tuần tự, từng bước một. Tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu về hào sơ cửu. Sơ cửu, bất diễn phục, vô địch hối, nguyên cát, không xa mà trở lại, không có gì phải hối hận, rất tốt lành. Âm cực sinh dương, hào sơ cửu là hào dương đầu tiên của quẻ phục, được biến hóa từ quẻ khôn. Sự trở lại của dương khí báo hiệu sự thoái lui của âm khí. Đối với âm khí, đó là sự rút lui, rời xa dần. Nhưng việc rời xa âm khí không có gì phải hối tiếc, vì một kỷ nguyên mới tràn đầy dương khí sắp bắt đầu. Hào này nhắc nhở chúng ta đừng ôm giữ mãi những tư tưởng chủ quan cũ, buông bỏ quá khứ chính là sự phát triển, là khởi đầu cho một điều mới mẻ. Lục nhị, hưu phục, cát, dừng lại để phục hồi, tốt lành. Hưu tức là nghỉ ngơi dưỡng sức, hào lục nhị vẫn là vị tý hào âm. Điều này ngụ ý rằng dương khí vừa mới phục hồi, đây là lúc vật dụng chi thời, chưa nên dùng.
cần phải nghỉ ngơi dưỡng sức, tích lũy lực lượng, chờ đợi thời cơ để tương lai sẽ tràn đầy sức sống và phát triển mạnh mẽ. Vừa mới phục hồi là lúc cần nghỉ ngơi, nếu vội vàng hành động thì sẽ không tốt. Còn một tầng ý nghĩa nữa là khi dương khí trở về, âm khí cũng bước vào giai đoạn nghỉ ngơi dưỡng sức. Quẻ Phục lúc này vẫn đang trong giai đoạn dẫn dắt. Lục tam, tần phục, lợi, vô cửu, nhanh chóng trở lại, có lợi, không tai họa. Tần là thường xuyên cấp tốc, lợi là cao thăng tiến. Sau quá trình hưu phục ở hào nhị đến hào tam đã đạt đến tầng cao nhất của hạ quẻ. Tốc độ phục hồi của dương khí tăng nhanh, thăng tiến cấp tốc, công năng mạnh mẽ sắp được thể hiện, cảnh tượng vạn vật tràn đầy sức sống sắp đến. Dương khí tiếp tục đi lên đến hào tam, lúc này âm dương nhị khí đang ở điểm phân ranh giới. Hào tam khai thái, vạn vật sinh cơ dồi dào không có tai họa. Đối với nhân đạo, đây là lúc vừa mới trở về chính đạo, nhưng do nhiều tư tưởng bảo thủ cũ chưa thể dứt bỏ hoàn toàn, cần phải tự kiểm điểm, nghiêm khắc với những tư tưởng này mới có thể phòng ngừa quả từ xa. Đến đây, hạ quẻ của quẻ Phục đã giảng xong, tiếp theo là thượng quẻ, lục tứ, trung hành độc phục, giữa đường hành động thì độc lập trở lại. Trung hành chỉ khí của quẻ tiếp tục đi lên đến phần giữa của quẻ Phục, dùng 6 hào của quẻ Phục tương ứng với khí của quẻ. Đây là thời điểm xuân phân tháng 2, âm dương nhị khí nằm trên đường phân giới. Dương khí từ hạ quẻ đi vào thượng quẻ, lúc này không còn lặp lại nữa. Và trong 3 hào âm của thượng quẻ, hiện tại chỉ có hào sơ vừa mới trở thành hào dương nên gọi là độc phục. Ngụ ý rằng dựa hoàn cảnh khắc nghiệt, người trí giả tiên tri nhận ra thiên đạo quay hoằng, một mình trở về chính đạo. Ha ha, nhanh nhìn kìa, một con rùa này từ đâu đến vậy nhỉ? Lạ thật đó, chắc nó cũng đến góp vui đây mà. Hay là chúng ta đã chiếm mất bảo địa để nó dưỡng sức rồi chăng? Cũng có thể, thôi chúng ta tiếp tục nhé. Vừa rồi chúng ta đang nói đến hào lục năm, đôn phục không hối tiếc. Đôn phục không hối tiếc, đôn ở đây là đôn hậu, kiên trì giữ dẫn. Hãy dùng thái độ đôn hậu, thành tín để lĩnh hội ý nghĩa sâu sắc của quẻ Phục. Buông bỏ quá khứ thì còn gì phải hối tiếc nữa đâu. Ồ, thật thú vị. Trước khi quẻ Phục đến, dương khí chưa hiển lộ, đó là thời kỳ âm tối tăm. Người quân tử dù gặp bao nhiêu khó khăn cũng phải kiên trì giữ vững đạo của quẻ Phục với phẩm đức đôn hậu, không oán không hối. Lục ngũ, đôn phục không hối hận, đôn hậu phục hồi không hối hận. Thượng lục, mê phục hung, hữu tai thương, dụng hành sư chung vô đại bại. Dĩ kỳ quốc quân hung, chí ư thập niên bất khả tranh. Lạc lối mà không trở lại, hung, có tai họa. Dùng binh cuối cùng sẽ đại bại, quốc quân gặp hung, 10 năm không thể tranh đoạt. Dương khí vận hành đến hào thượng lục, như kháng long hữu hối, rồng bay quá cao sẽ hối hận, vật cực tất phản. Mê lầm đạo phục, tức là không tuân thủ đạo phục, không lĩnh hội được đạo lý của hưu phục, tần phục, trung hành, đôn phục mà lại hành động liều lĩnh, chắc chắn tai họa sẽ đến. Vi phạm đạo dưỡng sinh của quẻ Phục, tình huống này rất nguy hại cho quốc gia. Một khi chiến tranh bùng nổ, chỉ có thể đại bại mà trở về. Quốc quân bị giết, đất nước 10 năm không thể phục hồi và cường thịnh theo. Đây chính là hậu quả của việc không tuân theo đạo lớn, hành động vội vàng. Chúng ta nên lấy đó làm gương. Các con có câu hỏi nào không? Hưu phục, tần phục, đôn phục. Thưa thầy, con có một câu hỏi ạ. Con cứ nói đi. Kính thưa thầy, trong phần chú thích quẻ từ, hào từ, có nhiều chỗ từ vô cửu, vô hối, nguyên cát xuất hiện ở những vị trí khác nhau. Xin hỏi thầy, ý nghĩa của chúng có giống nhau không ạ? Không hoàn toàn như vậy đâu. Trong quẻ từ, hào từ của 64 quẻ, hình thức có thể giống nhau nhưng ý nghĩa lại có sự khác biệt. Cùng một câu từ cần phải được giải thích dựa trên tượng của quẻ và hào mà nó đang nằm trong, tuyệt đối không thể áp dụng máy móc, rập khuôn, cần phải phân tích cặn kẽ từng trường hợp, từng hiện tượng mà giải thích.
Điều này về sau các con sẽ tự thể hội được. Đệ tử xin cảm ơn thầy ạ. Quẻ phục báo hiệu sức sống của dương khí đang được phục hồi, trời đất tái hiện cảnh tượng sinh cơ bừng bừng. Một dương vừa mới phục hồi từ lòng đất, toàn bộ quẻ đã dùng bất diễn phục, hưu phục, tận phục, độc phục, đôn phục, mê phục để răn dạy con người rằng đối với quá khứ của mình phải luôn cảnh giác kịp thời sửa đổi, nếu không sẽ tích tụ nặng nề không xoay chuyển. Phải kiên trì giữ vững chính đạo thuận theo thời thế, chính là yếu chỉ của quẻ phục. Đệ tử đã hiểu rồi ạ. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.